Anh trai thi đỗ vào Đại học Thanh Hoa. Bố mẹ hàng năm đều cho anh ấy rất nhiều tiền học phí để làm nghiên cứu. Nhưng chỉ có tôi biết, anh trai thực ra ngay cả trường cao đẳng tệ nhất cũng không thi đỗ. Nào ngờ khi tôi nói ra sự thật, anh trai tức giận và xấu hổ đã lập tức quay lại giết tôi. Sau khi tôi tái sinh, tôi quyết định lạnh lùng nhìn anh trai giả vờ học ở Thanh Hoa. Thực tế thì đang đánh bạc và mắc nợ trực tuyến, nhưng bố đã tát anh trai một cái, đồ bất hiếu. Cậu đừng diễn nữa. Thấy vậy, tôi ngơ ngác. Kiếp trước đâu có cảnh này. Tôi đã tái sinh về thời điểm anh trai Lý Diệu Tổ vừa nhận kết quả kỳ thi đại học. Anh ta chụp màn hình điểm số và đăng vào nhóm gia đình, nói rằng mình đạt 700 điểm. Thanh Hoa hay Bắc Đại tùy chọn. Nhóm gia đình đùa nhau chúc mừng. Đúng là con trai duy nhất của dòng họ Lý chúng ta đời này. Đúng là đàn ông có tài năng học tập. Nói đến chuyện học, con trai vẫn có tố chất hơn hẳn. À, còn điểm của Lý Tình thì sao? Chẳng phải cô bé luôn học giỏi sao? Có người thân thích trong nhóm còn tắc tôi, định xem tôi bị cười nhạo. Còn tôi, nhìn thấy cảnh tượng quen thuộc, bỗng nhiên nhận ra mình đã tái sinh. Nghĩ đến những đau khổ kiếp trước, tôi rùng mình. Lúc này, mẹ gọi tôi, Lý Tình. Chú của con hỏi con trong nhóm đó, sao con ngồi đây ngẩn người thế? Anh trai cũng cười, đừng nói là thi quá kém rồi. Không dám nói chứ gì, bố thì trầm mặt xuống. Tôi đã nói rồi, con cái tâm lý không ổn định. Bình thường thi tốt thì có ích gì. Không như Diệu Tổ, vững vàng giữ phong độ. Tôi cảm thấy buồn cười. Tôi còn chưa nói gì mà. Sao mọi người lại chắc chắn rằng tôi thi kém chứ? Dù con có thi tốt đến đâu, có bằng được 700 điểm của Diệu Tổ không? Đây chính là mức điểm có thể chọn Thanh Hoa hay Bắc Đại tùy ý đấy. Tất nhiên là không bằng anh trai rồi. À đúng rồi, sao không thấy văn phòng tuyển sinh của Thanh Hoa hay Bắc Đại gọi tới? Họ đáng lẽ phải tranh giành rồi chứ? Lý Diệu Tổ đột nhiên cứng đờ, liền vội vàng giải thích, Thanh Hoa đã gọi cho tôi từ lâu rồi. Tôi đã xác nhận sẽ vào Thanh Hoa. Nghe xong lời này, mẹ tỏ ra tiếc nuối, Diệu Tổ à, con còn trẻ, không hiểu chuyện. Mẹ nghe nói Thanh Hoa và Bắc Đại tranh giành học sinh rất dữ dội. Thanh Hoa đã đưa ra điều kiện gì cho con? Con đưa điện thoại cho mẹ. Mẹ phải giúp con thương lượng kỹ càng. Đúng lúc này, điện thoại bàn trong nhà reo lên, mẹ lập tức nhấc máy. Chắc chắn là Thanh Hoa gọi tới rồi. Nói xong, bà nhấn chế độ loa ngoài. Xin chào, đây có phải nhà họ Lý không? Chúng tôi là ban tuyển sinh của Đại học Bắc Đại. Vâng, đúng rồi, tiếc rằng con trai nhà tôi đã đồng ý vào Thanh Hoa rồi. Nhưng nếu các vị cấp học bổng toàn phần cho con trai tôi, cũng không phải không thể cân nhắc.